một tô bún bò nóng hổi bên sông, một chiếc bánh xèo cá kình vừa rời khỏi chảo, một bữa sáng trên biển với mực và tôm tươi vừa nóng, một tô cơm hến bình dân giữa khu chợ cũ, rồi trở về với mâm cơm nhà với nồi cá nâu nấu ruốc. Từ những phiên chợ bắt đầu khi trời còn chưa sáng, đến những chiếc ghe chở cả một cuộc đời mưu sinh trên phá, và một chén chè hạt sen khi ngày đã dịu xuống. Chúng tôi đi qua Huế bằng những điều rất bình thường, nhưng càng đi càng thấy nơi này còn nhiều điều chưa kịp khám phá. Sau nhiều lần trở lại Huế, lần này chúng tôi muốn đi chậm hơn, rời khỏi những điểm quen thuộc, dành thời gian hơn để xem một ngày bình thường ở Huế diễn ra như thế nào. Buổi sáng bắt đầu trên bờ sông ở Kinh Thành với một tô bún bò nóng hổi. Nồi nước dùng đã được ninh từ sớm, thêm vài lát thịt bò, chút phèo giòn và những cọng rau sống. Một tô bún như thế đã đủ để bắt đầu ngày mới. Khách đến rồi đi, quán nhỏ trong Kinh Thành cũng đông dần lên khi trời vừa sáng. Huế bắt đầu một ngày rất bình thường như thế. Rời trung tâm thành phố, con đường đưa chúng tôi về phía biển Thuận An. Ở đây, ngày mới bắt đầu sớm hơn. Khi mặt trời còn chưa lên hẳn, những quán nhỏ bên bãi cát đã đỏ lửa. Một tô mì gói nấu với mực và tôm tươi được mang ra khi trời còn đầy gió biển. Hôm chúng tôi đến cũng là lúc biển động. Những chiếc thuyền không thể đi quá xa. Cá vừa cập bến đã được mang lên bờ. Người mua xúm lại đứng quanh những chiếc thuyền, lựa từng con cá, con cua còn tươi. Người bán cân hàng, nói giá, rồi nhanh chóng gói lại cho khách mang về. Rời chợ cá Phú Tân, con đường tiếp tục đưa chúng tôi về phía Quảng Điền. Những cánh đồng sen trải ra hai bên đường. Người dân đã bắt đầu công việc từ sớm. Mùi sen thoảng trong gió, xen lẫn tiếng xe chạy trên những con đường làng. Rời Quảng Điền, chúng tôi ghé qua làng Thai Dương. Chúng tôi không cố đi thật nhiều điểm. Ở mỗi nơi, chúng tôi muốn dừng thật lâu. Chỉ muốn nhìn kỹ hơn một chút những gì đang diễn ra trước mắt. Buổi sáng, ở biển Hải Dương, mặt trời vừa nhú lên, bãi cát trắng xóa và những cơn sóng đập vỗ vào bờ. Dạo một vòng chợ ở làng cổ Thai Dương. Buổi chiều, ra chân cầu Thuận An, nhìn dòng nước đổi màu cuối ngày. Sau những ngày rong ruổi khắp xứ Huế, nơi chúng tôi muốn dừng chân lại lâu nhất là mái nhà của người bạn ở Kinh Thành. Bữa cơm không có gì cầu kỳ. Thịt heo luộc, lòng heo, rau sống, bánh ướt và một chén nước mắm tỏi ớt. Hay có hôm, từ chợ cá về, người bạn mang theo ít cá tươi, nấu cá nâu với nước ruốc và vài lát khế chua. Huế ngày hè, trời nóng nực, mọi người ngồi ở nhà, ăn uống, nói chuyện. Có một ngày, chúng tôi lựa chọn ngôi chợ dân sinh
giữa kinh thành Huế để làm điểm đến. Chợ Tây Lộc đã bắt đầu từ sáng sớm. Không có những món đồ đặc biệt để dành riêng cho khách du lịch. Phần lớn là những thứ mà người dân mua mỗi ngày. Đi qua một vòng chợ, chúng tôi ngồi xuống với một tô cơm hến. Món ăn này không cần giới thiệu quá nhiều, nó mang đậm màu sắc của xứ Huế. Ngồi giữa chợ, ăn cùng các mẹ, các o mà thấy hòa nhịp cùng đời sống Huế. Có lẽ đó là một cách đơn giản để hiểu thêm về một thành phố. Nhắc đến Huế, không thể bỏ qua Phá Tam Giang. Đầm nước lợ lớn nhất Đông Nam Á này là nơi mang những sản vật để tạo nên một nét độc đáo trong ẩm thực xứ Huế. Khi trời còn chưa sáng hẳn, chúng tôi đã có mặt bên Phá Tam Giang. Mặt nước phẳng lặng, từng chiếc ghe nhỏ chậm chậm tiến về khu chợ Ngư Mỹ Thạnh. Những mẻ tôm cá vừa đưa lên từ đầm phá, nhanh chóng có người đến chọn. Người mua cân hàng rồi trả tiền. Hàng được chuyển từ ghe này sang ghe khác. Cuộc sống trên đầm phá bắt đầu theo cách rất riêng. Không cần đồng hồ báo thức, không cần tiếng xe cộ. Chỉ cần nhìn mặt trời sáng dần là biết một ngày mới đã bắt đầu. Rời Ngư Mỹ Thạnh, chúng tôi ghé chợ Làng Chuồng. Bên gian bếp giữa chợ, những chiếc bánh xèo lần lượt được đổ ra. Những con cá kình béo ngậy đánh bắt từ Phá Tam Giang được cho vào chảo chiên lên. Bột gạo gặp chảo nóng tạo nên tiếng xèo xèo quen thuộc. Thêm giá, hành và đậy đắp lại. Hơi lửa nóng sẽ tạo ra một món ngon đậm chất làng chuồng xứ Huế. Mùi thơm theo gió bay ra tận ngoài đường. Có những món ăn chẳng cần quảng cáo, chỉ cần nghe tiếng chảo và ngửi thấy mùi thơm, người đi ngang cũng muốn dừng lại. Ngồi thưởng thức một món ngon ở giữa chợ quê hay ở một ngôi chợ dân sinh mộc mạc giữa kinh thành. Và đến đây thì chúng tôi sẽ thưởng thức một món ngon ở khu chợ có tuổi đời lâu nhất Huế, chợ Đông Ba. Chợ Đông Ba đông từ sáng sớm. Rau xanh được xếp thành từng rổ, mắm muối đầy các gian hàng. Bánh trái được bày ngay ngắn trên những chiếc mẹt nhỏ. Người bán thì rôm rả tiếp thị với khách. Người mua thì nhìn ngắm và lựa chọn. Đây là địa điểm nhiều du khách lựa chọn mỗi khi đến tới Huế, có thể thưởng thức tất cả các món ngon hay mua những sản vật ở nơi đây về làm quà. Sau một vòng dạo chợ, nhìn ngắm đủ lâu, chúng tôi lựa chọn cho mình một ly chè hạt sen. Ngồi giữa lòng chợ có tuổi đời lâu nhất xứ Huế, thưởng thức chậm rãi một ly chè hạt sen giữa trời nóng nực, cảm giác khoan khoái vô cùng. Nếu ban ngày gắn với những hoạt động giao thương, du lịch tấp nập, thì về đêm, người Huế thường chọn bên bờ sông Hương để ngồi hóng mát. Những chiếc thuyền chở du khách biểu diễn nhã nhạc cung đình trôi lững lờ trên dòng sông Hương. Bên bờ sông là những nhóm bạn trẻ, những gia đình người Huế chọn đây là cái điểm để ngồi lại trò chuyện với nhau sau một ngày. Dạo bước một vòng quanh bờ sông Hương, nhìn xứ Huế về đêm rực rỡ màu sắc, lóng lánh những ánh đèn dưới mặt sông. Một khung cảnh bình yên và dễ chịu vô cùng. Một nồi bún bò lại nghi ngút khói như buổi sáng đầu tiên. Những việc ấy vẫn diễn ra mỗi ngày, không vì chúng tôi đến mà thay đổi, cũng không phải vì chúng tôi rời đi mà dừng lại.
Có lẽ chính những điều đó đã làm nên Huế một chất rất riêng. Một buổi sáng bên sông, một phiên chợ, một bữa cơm nhà, một chiếc ghe trên phá, một buổi chiều bên biển. Những điều rất nhỏ, nhưng khi ghép lại, chúng trở thành ký ức. Và rồi, mỗi lần rời Huế, lòng lại có cảm giác như mình còn bỏ quên đâu đó một điều gì. Có thể là một con đường chưa kịp đi, một quán ăn chưa kịp ghé, một người bạn chưa kịp chào. Huế vẫn ở đó, và có lẽ chúng tôi sẽ quay về.